Hello nhá. Bún rồi. Bún đang ngủ buồn, bún dạo này buồn quá vì anh Bom là đi với mẹ về nhà mẹ Ngọc thì ông thấy bún buồn quá. Buồn quá thì chiều nay ông đã xuống bảo mẹ Ngọc cho anh Bom về chơi với bún. Chơi mấy bún mấy hôm rồi, hôm nào thì lại ông lại đưa Bom lên xuống lấy giả, rồi bao giờ bảo anh Toại nghe ra thì là đón cả mẹ con về trên này ở. Không có bún ở này, nghe không có tiếng Bom ở nhà nghe buồn quấy hay khóc. Rồi và với Bom ở đây thế nào? Thế con đây hôm nay chú bảo nó Ngọc có cho, bảo cô cho đi về đây cho bà cho nhớ. Nhớ đó tí rồi thì mai lại chơi một ngày hôm lại chú giả với cho mẹ nó. Để em cho buồn thì nghĩ nhớ chạy lắm cơ. Thằng bố chạy với bạn suốt ngày đi uống rượu bao chùm. Đánh cái thằng bố chạy một trận. Về đây chơi mấy bún mấy hôm rồi ông lại đưa xuống mẹ nhá. Đấy, anh Bom đi mấy hôm mà bún ở nhà cũng chán. Nhớ đấy, con Bom ở nhà thì còn kia cứ bún mà Bom mà hét là bún nghe tiếng lại cười, bún thì hét thì lại Bom lại lắng nghe cho ông tai cho ông biết cái động ở đâu. Bom đi mấy hôm mà Bom lớn nhỉ, bà ngoại chăm Bom giỏi thế nhỉ. Ở nhà bún độc hét thì Bom không ngủ được đấy giấc hả? Thì là Bom được đi chơi bà ngoại, Bom ngủ đấy giấc phải không? Thì là Bom chỉ thích đi chơi à? Cái đít này hương này. Thế là chiều nay xuống mà có hai mẹ con ở nhà nó nhìn thấy ông nó cười, hét cười, cười. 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 Cười đi về. Chơi đi. Nhớ nói cười. Ngày chơi đi bún một vài hôm rồi lại xuống. Bây giờ lo không bú chưa mẹ bú xuống ngoài thì cho vào đây chơi mấy hôm thì là ấy gì không cần mẹ nào nhỉ, không cần con mẹ Ngọc nữa nhỉ, ở đây với bà nhé. Cứ cho mẹ Ngọc nó đi bán dưa chuột nhé để lấy tiền mua sữa nhé. Cho bún Bom quay mặt ở đây xem bún Bom giống nhau không nào. Xem nào, quay xem nào. Giống nhau không nào? Đấy, Bom mới được 2 tháng rồi mà gần bằng bún rồi. Bún thì đấy, cứ Bom mà hét là bún lại nắm tay nghe. Xong thì thì Bom về để đóng kênh cùng với cả ông nha, cùng ông Lội nha, ông Hiểu. Thế tối nay cho Bom bún lại ngủ cùng với ông nha. Yeah. Hello cô chú, hello các bạn.